Mời chúng ta sẽ cùng đến với bài thơ của tác giả Trịnh Thao. Bài thơ mang tựa đề Tiếng chim hót trong bụi mận gai. Tiếng chim nào hót trong bụi mận gai, một lần thôi nhưng không hề khắc khoải. Cha gian phơ ơi sao nỡ cài then cửa, để mẹ gì cứ chảy mãi lệ hoài. Đời rất ngắn tôi đâu phải là dài, cháy hết đi hỡi mét gì bé nhỏ. Chúa nhân từ trao quyền năng sáng tỏ cho mét gì con bé nhỏ Chúa. Cứ hót đi chỉ dừng lại một khi máu cạn kiệt và con tim ngừng đập. Messi ơi nàng đâu người có tôi tình yêu, nàng dâng mẹ khúc mưa hân hoan. Dáng yêu nàng khi dòng lệ chưa chan, bởi dáng biết khi nàng không xưng tôi. Tình muôn đời không khi nào là vội, chậm chậm yêu chậm chậm chết cho